ước mơ là điều mà ai cũng có trong cuộc đời. Có những người nuôi dưỡng ước mơ thật vĩ đại, nhưng cũng có rất nhiều người ấp ủ những ước mơ thật bình dị. Thế nhưng, con đường đến với ước mơ vốn dĩ không hề bằng phẳng. Những khó khăn trở ngại thường làm lung lạc ý chí, buộc nhiều người sớm phải dừng chân. Chỉ những người biết nuôi dưỡng ước mơ, biết biến ước mơ thành động lực, thôi thúc bản thân tiến về phía trước thì mới có thể đạt đến thành công. Thế kỷ thứ 21 là thế kỷ của đại dương. Điều này đang được khẳng định khi nhiều nước coi biển đảo và đại dương là nguồn lực to lớn cho sự phát triển. Việt Nam là một quốc gia có bờ biển dài. Đây là yếu tố được cả thế giới công nhận là đặc lợi. Chính vì vậy, phát triển kinh tế biển gắn với quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo là định hướng để đất nước chúng ta phát triển và ngày càng mạnh mẽ hơn. Những năm gần đây, ngành công nghiệp tàu thủy Việt Nam có sự chuyển mình mạnh mẽ, đặt mục tiêu đưa ngành đóng tàu trở thành ngành mũi nhọn trong kế hoạch thực hiện chiến lược kinh tế biển. Bên cạnh đường lối và định hướng phát triển được chính phủ cùng các bộ, ngành thông qua, thì vai trò của các doanh nghiệp đóng tàu trong nước cũng hết sức quan trọng. Nhiều doanh nghiệp đã ra sức cải thiện chất lượng hoạt động dịch vụ hàng hải, kỹ thuật và công nghệ để đáp ứng nhu cầu trong nước và quốc tế. Trong đó, có công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ vận tải, đại lý tàu biển Bình An Shipping. Thành lập cách đây vừa tròn 20 năm, Bình An Shipping hiện là một trong những đơn vị tiên phong có uy tín trong lĩnh vực lai dắt tàu biển và dịch vụ hàng hải. Có được thành công ngày hôm nay, không thể không nhắc đến người đứng đầu Bình An Shipping là Tổng Giám đốc Vũ Xuân Huyền. Từ một anh công nhân thợ máy mơ ước sở hữu chiếc tàu biển thuở qua niên, bằng ý chí, nghị lực và sáng tạo, đến nay, Tổng Giám đốc Vũ Xuân Huyền đã có cả đội tàu hàng chục chiếc sẵn sàng vươn ra biển lớn, sánh vai cùng bạn bè bốn biển năm châu. Năm 1973, khi còn là một chàng trai tuổi ngoài 20, hừng hực sức trẻ, chàng thanh niên Vũ Xuân Huyền được nhận vào làm thợ mái tàu sông Đà trên những hải trình qua Đài Loan, Hồng Kông, Trung Quốc, Nhật Bản. Vũ Xuân Huyền cùng các anh em thuyền viên gặp phải không biết bao nhiêu khó khăn trở ngại, nhưng tất cả đều cố gắng vượt qua sóng gió, hoàn tất nhiệm vụ được giao. Chính thời gian gắn bó với tàu sông Đà cùng với vốn kinh nghiệm tích lũy được trong công việc đã hun đúc nên một Vũ Xuân Huyền kiên cường, luôn nung nấu một ước mơ cháy bỏng, làm chủ một con tàu của riêng mình, cùng mình chinh phục đại dương. Sau nhiều năm ấp ủ, đến năm 1996, Vũ Xuân Huyền thành lập Bình An Shipping, doanh nghiệp ngoài quốc doanh đầu tiên hoạt động trong lĩnh vực lai dắt tàu biển. Bình An Shipping được xem là nỗ lực vượt bậc của anh để biến ước mơ thời trai trẻ trở thành sự thật. Đây là niềm tự hào và sự khao khát đại dương đối với cá nhân tôi và cũng như là công ty Bình An. Để có những con tàu như thế này thì phải có rất là nhiều những cái lỗ lực về kiến thức cũng như là tìm hiểu một cách là rất là quan trọng trong cái vấn đề là tìm những cái hướng đi cho tàu. Trong cương vị của người đứng đầu, Tổng Giám đốc Vũ Xuân Huyền luôn sáng tạo, chủ động đề ra những chiến thuật kinh doanh phù hợp, khai thác tối đa lợi thế lĩnh vực hoạt động, đưa những con tàu có đủ tính năng, đội ngũ quản lý tàu, thuyền trưởng, thuyền viên dày dặn kinh nghiệm chinh phục biển cả. Dưới sự chèo lái của ông, Bình An Shipping đã gặt hái nhiều kết quả kinh doanh tốt, từng bước khẳng định vị trí là công ty hàng đầu trong lĩnh vực hàng hải. Trải qua hơn 20 năm hoạt động và phát triển, cho đến nay, Bình An Shipping có thể tự hào vì bộ sưu tập đa dạng các thể loại tàu biển, phục vụ cho nhiều mục đích hàng hải như đội tàu lai dắt, phục vụ 24/7, đội tàu dịch vụ AHTS, đạt tiêu chuẩn quốc tế hoạt động tại các khu vực biển Việt Nam, Malaysia, Singapore. Bên cạnh đó, Bình An Shipping còn cung cấp các dịch vụ như cứu hộ, cứu hỏa trên biển, ứng cứu sự cố, tai nạn hàng hải, bảo vệ và hỗ trợ cho các tàu nghiên cứu địa vật lý, chuyên chở người, hàng hóa, vật tư, trang thiết bị. Với mục tiêu xây dựng doanh nghiệp bền vững, Bình An Shipping không chỉ chú trọng đầu tư đội tàu dịch vụ hiện đại, công suất lớn, mà còn đầu tư vào cơ sở đóng tàu chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Qua sự đột phá từ khâu thiết kế, tiếp cận, ứng dụng và làm chủ công nghệ sản xuất tiên tiến hiện đại trong lĩnh vực đóng tàu, Bình An Shipping đang có được bước phát triển mạnh mẽ. Công ty Bình An đã cho ra đời nhiều tàu biển, mà gần đây nhất là tàu dịch vụ dầu khí mang tên Bình An Valiant, hay còn gọi là Bình An 27, trị giá 8 triệu đô la Mỹ. Con tàu Bình An Valiant của công ty Bình An Shipping là con tàu dịch vụ lai dắt, cung ứng và hỗ trợ cho các cái công dụng khác của ngành công nghiệp dầu khí. Tàu Bình An Valiant được phân cấp bởi cơ quan đăng kiểm NK Nhật Bản và đăng kiểm Việt Nam VIA. Con tàu Bình An Valiant thỏa mãn tất cả các cái quy định, quy chuẩn của Việt Nam cũng như các cái công ước liên quan đối với con tàu hoạt động nội địa cũng như là trên thế giới, phù hợp với công dụng của tàu. Như trên đã nói là tàu lai dắt cung ứng cho giàn khoan. Về các cái tiêu chuẩn liên quan đến môi trường thì tàu đã đáp ứng là thỏa mãn tất cả các tiêu chuẩn về ô nhiễm do dầu gây ra, ô nhiễm do nước thải gây ra và về do khí thải của động cơ máy, với theo các cái tiêu chuẩn mới nhất do tổ chức IMO ban hành. Chúng tôi khai trương con tàu dịch vụ trên biển theo tiêu chuẩn Nhật Bản, một điều hết sức là mới mẻ và vui mừng cho ngành đóng tàu ở phía Nam. Con tàu hoàn thành nhờ công sức đóng góp của đội ngũ hơn 1.000 chuyên viên, kỹ sư, công nhân, 700 ngày đêm miệt mài làm việc. Chúng tôi cũng mong ngành công nghiệp Việt Nam sản xuất được những trang thiết bị hàng hải phục vụ cho công nghiệp đóng tàu để chúng tôi có thể dùng hàng do người Việt Nam sản xuất. Đó cũng là chính ước mơ của giám đốc của chúng tôi, và tôi mong sao trên Biển Đông càng nhiều tàu của Việt Nam hơn nữa. Con tàu Bình An 27, đây là con tàu hiện đại nhất trong thời điểm này tại khu vực phía Nam. Ban giám đốc Bình An đã tạo điều kiện thuận lợi, hết sức thuận lợi để ban dự án dưới đây hoàn thành nhiệm vụ tốt. Có những vướng mắc trục trặc trong vấn đề kỹ thuật hay là về những vấn đề khác của tàu, khi mà ban dự án dưới đây thông báo ban giám đốc thì ban giám đốc đều trực tiếp xuống hỗ trợ và giải quyết nhanh chóng kịp thời. Ngay cả về phía ban dự án của Bình An và ban dự án của đơn vị đóng tàu hay là đăng kiểm. Chưa hài lòng với những gì đã có, Tổng Giám đốc Vũ Xuân Huyền định hướng phát triển Bình An Shipping không chỉ bó hẹp trong khuôn khổ ao nhà mà phải vươn ra biển lớn. Vươn mình ra biển cũng là điều Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm, chú trọng, vì chỉ có phát triển kinh tế biển gắn với quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo mới tạo điều kiện để các doanh nghiệp trong nước phát triển và trưởng thành mạnh mẽ. Trong thời gian tới, Bình An Shipping sẽ mở rộng quy mô hoạt động bằng dự án đóng những con tàu chuẩn quốc tế với công suất lớn. Bên cạnh đội tàu dịch vụ, đội tàu mới sẽ có nhiệm vụ vươn ra hải phận quốc tế, phục vụ công tác thăm dò và khảo sát tài nguyên biển, xây dựng các dữ liệu mang tính khoa học, giúp khai thác có hiệu quả tiềm năng của biển đảo. Những con tàu từ Bình An Shipping lần lượt vươn khơi, bình an trong những chuyến hải trình sẽ góp phần phát triển kinh tế biển và bảo vệ vững chắc chủ quyền đất nước. Cảm thấy rất là tự hào. Công ty Bình An đã ra đời một con tàu mà có những cái đẳng, tức là tiêu chuẩn đăng kiểm quốc tế, mà con tàu này nó đáp ứng được rất là nhiều những cái công việc cho cái tình hình hiện nay đối với khai thác dầu khí, rồi thăm dò địa chấn, và tình hình biển hiện nay đối với Việt Nam cần có những con tàu như thế. Đây là sự ước ao, sự mong đợi, sự khát khao để có những con tàu như thế này. Mong rằng công ty Bình An sẽ có nhiều những cái con tàu sau này hiện đại hơn và khai thác một cách tốt. Để đưa con thuyền Bình An Shipping vững vàng tiến về phía trước, Tổng Giám đốc Vũ Xuân Huyền luôn đặt các nguyên tắc sẵn sàng đối mặt với thử thách và không ngừng cố gắng mỗi ngày lên hàng đầu. Chính nhờ sự kiên trì theo đuổi ước mơ, vượt bao gian khó, Tổng Giám đốc Vũ Xuân Huyền đã thu được nhiều trái ngọt hơn cả mong đợi. Ngoài việc thực hiện trọn vẹn mục tiêu của đời mình, ông càng tự hào hơn khi thấy bản thân có thể tạo ra công ăn việc làm ổn định, giúp đỡ hàng trăm lao động của công ty có cơ hội đến gần với ước mơ của họ.
Với những đóng góp to lớn cho xã hội, ông Huyền đã được vinh danh top 100 nhà lãnh đạo giỏi ASEAN và nhận bằng tiến sĩ danh dự Viện Địa lý Thái Bình Dương. Tiến sĩ danh dự của nước ngoài mà trao tặng cho một cái cá nhân nào ấy thì nó là ghi nhận cái công lao đóng góp đấy, về mặt khoa học, đấy, về mặt thực tiễn đấy, của cá nhân đó đối với lại một cái ngành nghề hay một cái lĩnh vực khoa học nào. Thế thì ở đây thì có những cái đóng góp thầm lặng, ví dụ như là cung ứng tất cả những các cái trang thiết bị nghiên cứu, rồi là những cái phương tiện đi khảo sát và đảm bảo an toàn cho người. Và ở đây là người, tức là các cái nhà khoa học, người ta nghiên cứu dài ngày ở trên các cái vùng biển sâu, biển xa, hoặc là những cái khu vực mà các cái hải đảo, vân vân. Thì cái này nó là cái nhìn nhận tổng thể, đánh giá cả cái quá trình công tác rất dài của một con người đóng góp cho một cái lĩnh vực khoa học nào đó, thì là người ta sẽ công nhận cái người đó để ghi nhận cái công lao đóng góp của người đó trong cái lĩnh vực khoa học đó. Từng có một câu nói, dám ước mơ là đã thành công một nửa, với ngụ ý khuyến khích mọi người tự đặt ra những mục tiêu nhất định, to lớn cũng được, mà nhỏ bé cũng chẳng sao, miễn là ai cũng có niềm tin đạt được những gì họ mơ về. Nhưng ước mơ thôi liệu đã đủ? Có thành công nào trọn vẹn khi chúng ta chỉ ngồi yên và mơ ước? Cũng giống như chàng thanh niên Vũ Xuân Huyền năm nào, nếu không dám vươn vai theo đuổi ước mơ thì chắc hẳn đã không có một bình an shipping như hôm nay.